Cuộc chiến ngoại giao giữa Mỹ và Trung Quốc vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại sau khi tranh cãi gay gắt về hội nghị thượng đỉnh về dân chủ mà Mỹ tổ chức. Thì mới đây, hai ông lớn này tiếp tục đấu khẩu dữ dội liên quan đến Thế vận hội mùa đông 2022 sau khi truyền thông Mỹ đưa tin các quan chức trong chính quyền ông Biden không tham dự sự kiện thể thao này. Trung Quốc lập tức đe dọa trả đũa và khẳng định sẽ có biện pháp đáp trả nếu cần thiết. Nếu như Mỹ có hội nghị thượng đỉnh vì dân chủ thì Trung Quốc cũng sắp tổ chức diễn đàn eo biển. Tuy nhiên, mới đây, một quan chức Đài Loan đã lên tiếng cảnh báo về âm mưu của Trung Quốc trong diễn đàn này, cho rằng đây là cái bẫy mà Bắc Kinh sử dụng để lôi kéo Đài Loan khuất phục trước âm mưu thống nhất hai bờ eo biển. Giữa lúc đó, phái đoàn Slovakia đáp xuống Đài Loan. Đáng chú ý trên máy bay lại có biểu tượng quốc huy và tên quốc gia của Slovakia. Động thái được đánh giá là thông điệp gửi đến thế giới rằng nước này và Đài Loan sắp thắt chặt mối quan hệ song phương. Không để Mỹ đương thân độc mã trong cuộc chiến chống lại Trung Quốc, Nhật Bản tuyên bố tăng cường khả năng phòng thủ đối phó với Bắc Kinh và Bình Nhưỡng. Các thông tin đáng chú ý khác, tòa án Myanmar kết án tù giam đối với bà Aung San Suu Kyi. Cố vấn an ninh quốc gia cấp cao của UAE có chuyến thăm hiếm hoi đến Iran. Quý vị đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Minh Phương kính chào quý vị đang theo dõi Thế giới hôm nay trên các nền tảng của FBNC. Sau đây sẽ là những thông tin chi tiết. Kính thưa quý vị, theo CNN, mới đây thì các quan chức trong chính quyền Tổng thống Joe Biden thông báo tẩy chay Thế vận hội mùa đông 2022 tại Bắc Kinh. Trước đó, vào tháng 11, ông Biden đã từng thông báo rằng ông đang xem xét đến việc tẩy chay sự kiện thể thao này để phản đối Trung Quốc về vấn đề nhân quyền. Lập tức, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc là ông Triệu Lập Kiên đã lên tiếng phản đối điều này. Theo đó, trong một cuộc họp báo thường kỳ tại thủ đô Bắc Kinh, ông Triệu tuyên bố các chính trị gia Mỹ nên ngừng kêu gọi tẩy chay ngoại giao đối với Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh để tránh làm tổn thương quan hệ song phương. Đồng thời cảnh báo Trung Quốc sẽ thực hiện các biện pháp đáp trả nếu cần thiết. Mới đây, Nhà Trắng cho biết Mỹ sẽ không gửi các quan chức chính quyền đến Olympic mùa đông năm 2022 và Paralympic Bắc Kinh do vấn đề nhân quyền. Đây không phải là lần đầu tiên các chính trị gia trong chính quyền ông Biden phản đối sự kiện thể thao này. Trước đó, vào tháng 11, ông Biden cũng từng nói sẽ xem xét đến việc tẩy chay Thế vận hội. Bằng một giọng điệu mỉa mai, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã gọi những chính trị gia Mỹ có lập trường ủng hộ việc tẩy chay Thế vận hội Bắc Kinh là những kẻ nghĩ mình vĩ đại và cho rằng nên có ranh giới giữa quan điểm chính trị và công cuộc đối thoại hợp tác giữa hai cường quốc. Hành động ảo tưởng mang tham vọng chính trị của các chính trị gia Mỹ là sự xúc phạm nghiêm trọng đến tinh thần của hiến chương Olympic, một sự khiêu khích chính trị không hơn không kém, và là một hành vi xúc phạm nghiêm trọng đến 1,4 tỷ người Trung Quốc. Nó không mang lại điều gì ngoài việc vạch rõ bản chất chống Trung Quốc và giả nhân giả nghĩa của Hoa Kỳ. Trước đó, lần gần nhất mà Mỹ tẩy chay Thế vận hội Olympic vào năm 1980 khi cựu Tổng thống Jimmy Carter vẫn còn tại chức. Bất chấp những hội nghị thượng đỉnh được tổ chức và mối quan hệ có vẻ đã tốt đẹp, thực tế hai nền kinh tế lớn nhất thế giới vẫn chưa bao giờ tìm được tiếng nói chung trong các vấn đề thương mại, sức mạnh quân sự, cơ sở hạ tầng toàn cầu, y tế cộng đồng và nhân quyền. Theo CNN, Mỹ sẽ không tẩy chay hoàn toàn Thế vận hội sắp tới của Bắc Kinh. Các vận động viên có nhu cầu vẫn sẽ được cho phép tham dự. Phát biểu tại một hội thảo về trao đổi văn hóa và học hỏi lẫn nhau ở thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông, miền Nam của Trung Quốc, ông William Brown, giáo sư người Mỹ của khoa quản trị thuộc Đại học Hạ Môn cho rằng hội nghị thượng đỉnh vì dân chủ thực chất chỉ là chiêu bài nhân danh dân chủ để thực hiện âm mưu bá quyền thương mại của Mỹ. Tại một hội thảo về trao đổi văn hóa và học hỏi lẫn nhau ở thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, ông William Brown, giáo sư người Mỹ của khoa quản lý thuộc Đại học Hạ Môn cho rằng lịch sử nước Mỹ đã phản ánh rõ việc nước này quan tâm đến thương mại hơn là dân chủ. Rõ ràng đây là một cuộc tấn công gián tiếp núp bóng hội nghị thượng đỉnh vì dân chủ của Mỹ đến các quốc gia mà họ cho rằng không có dân chủ. Lịch sử đã cho thấy mối quan tâm chính của họ không phải là dân chủ mà là thương mại. Giáo sư Brown cũng viện dẫn kinh nghiệm bản thân mình và cho rằng thực chất Mỹ vẫn chỉ tiếp diễn chính sách thực dân đã thực hiện trong nhiều thập kỷ qua. Trong vòng 7 năm phục vụ trong quân đội, tôi thực sự tin rằng chúng tôi đang đấu tranh cho dân chủ, tự do và nhân quyền. Tuy nhiên thực chất là hầu hết những chính phủ đó đều đã có dân chủ rồi, như Iran chẳng hạn. Thế nhưng chúng tôi vẫn tham gia lật đổ và thay thế chính phủ đó bằng chế độ độc tài quân sự. Nếu không phải vì giá dầu rẻ hơn thì là vì gì? Tiết kiệm được tiền dầu thì cái gì cũng rẻ hơn, từ chuối, cà phê đến sô-cô-la. Có thể nói vì để có tiền, Mỹ sẽ làm bất kỳ điều gì. Thực chất, Mỹ chỉ đang gián tiếp hóa chứ chưa từng từ bỏ chủ nghĩa thực dân của mình.
Hội nghị thượng đỉnh vì dân chủ của Mỹ sẽ được tổ chức vào cuối tuần này. Hơn 30 quốc gia, trong đó có Trung Quốc và Nga, không có tên trong danh sách tham dự. Trong một bài phát biểu bên lề Diễn đàn Quốc tế Suối nước nóng năm 2021 khai mạc tại thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông, miền Nam của Trung Quốc, cựu Tổng thống Latvia Vera Vikremega đã khen ngợi Trung Quốc rất gương mẫu trong việc áp dụng các biện pháp y tế công cộng để bảo vệ công dân của mình khỏi đại dịch Covid-19 vẫn đang hoành hành trên thế giới. Bên lề Diễn đàn Quốc tế Suối nước nóng năm 2021 khai mạc tại thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông, cựu Tổng thống Latvia Vera Vikremega khen ngợi động thái mạnh mẽ của Trung Quốc trong việc dùng bàn tay thép để đưa tình hình vào tầm kiểm soát. Chúng ta đã thấy Trung Quốc có thể mạnh mẽ để kiềm chế đại dịch bằng các biện pháp rất mạnh và đưa một phần của thế giới vào tầm kiểm soát đáng kể. Tôi nghĩ rằng việc các nước cần chung tay đẩy lùi đại dịch là công việc cần làm cho tương lai. Bởi vì bạn thấy đấy, Covid-19 không chấp nhận biên giới, chúng xuyên qua biên giới và xuyên qua các hệ thống chính trị. Đoàn kết là tối quan trọng đối với sự tồn tại của nhân loại, bởi vì nhiều sinh mạng đang bị mất đi dưới bàn tay của loại virus này. Trung Quốc gần đây đã phát hành sách trắng có tiêu đề Trung Quốc nền dân chủ kiểu mẫu. Sách trắng ghi lại nỗ lực của chính phủ Trung Quốc trong việc chống lại Covid-19 để bảo vệ người dân của mình như là một ví dụ điển hình cho thấy nền dân chủ kiểu Trung Quốc có thể hoạt động tốt. Sách trắng cho biết dân chủ là giá trị chung của nhân loại và là ý tưởng luôn được Trung Quốc và nhân dân nước này ấp ủ. Sách trắng cung cấp một cái nhìn tổng thể, có hệ thống về khái niệm giá trị, quá trình phát triển, hệ thống thể chế, sự tham gia và nguyên tắc, cũng như những thành tựu và đóng góp của nền dân chủ Trung Quốc. Vào ngày 6 tháng 12 vừa qua, Thứ trưởng Hội đồng các vấn đề về Trung Quốc đại lục của Đài Loan, ông Chiu Chu-chen đã cảnh báo những người có kế hoạch tham dự diễn đàn eo biển do Bắc Kinh tổ chức sắp tới cần phải hết sức cẩn thận, bởi đây là một sự kiện có quy mô lớn mà Bắc Kinh dùng để lôi kéo sự ảnh hưởng của Đài Loan và kế hoạch thống nhất hai bờ eo biển về thành một mối thống nhất. Nói về diễn đàn eo biển sắp tới của Trung Quốc, Thứ trưởng Hội đồng các vấn đề về Trung Quốc đại lục của Đài Loan, ông Chiu Choi-jung cảnh báo đây là một sự kiện được tổ chức bởi Trung Quốc chứ không phải một sự kiện thường niên. Đài Bắc cũng nghiêm cấm bất kỳ cơ quan, cá nhân hoặc tổ chức nào liên quan đến Đài Loan tham gia vào các cuộc họp liên quan đến chính sách một quốc gia hai chế độ, cũng như các cuộc gặp được tổ chức bởi Trung Quốc với mục đích xóa bỏ sự tồn tại của Đài Loan dưới bất kỳ hình thức nào. Ông Chiu nhắc nhở rằng những ai muốn tham dự diễn đàn eo biển cần chú ý đến các quy định và luật pháp liên quan đến hai eo biển và cảnh giác với tất cả những thông tin được truyền đạt trong diễn đàn. Những người tham gia không được giữ bất cứ vị thế chính trị nào và phải bảo vệ lợi ích chung của Đài Loan. Diễn đàn eo biển lần thứ 13 sẽ được tổ chức tại Phúc Kiến trong 2 ngày 10 và 11 tháng 12. Theo CNA, nhiều đảng phái chính trị, tổ chức và lãnh đạo chính quyền địa phương có tên trong danh sách tham dự. Một động thái có thể khơi mào căng thẳng giữa Trung Quốc và Slovakia. Vào chiều ngày 5 tháng 12 vừa qua, thì một máy bay chở đoàn đại biểu gồm 43 thành viên của Slovakia đã đáp xuống Đài Loan. Mọi chuyện sẽ không có gì để nói nếu như trên chiếc máy bay này không có in tên và quốc huy của Slovakia. Theo nhiều chuyên gia chính trị thì đây là một cách để gửi thông điệp rằng trong thời gian tới, nước này và Đài Loan sẽ thiết lập quan hệ chặt chẽ hơn. Chuyến thăm mới đây của Slovakia với Đài Loan đã trở thành chuyến thăm cấp cao nhất của các quan chức nước này kể từ khi Văn phòng Kinh tế và Văn hóa Slovakia tại Đài Bắc được thành lập vào năm 2003. Cơ quan đối ngoại Đài Loan cho biết, theo ông Jan Simin, phó giáo sư khoa học chính trị tại Đại học Quốc gia Đài Loan, việc Bộ trưởng Kinh tế Slovakia Karol Galek sử dụng máy bay có tên và quốc huy của đất nước được cho là có ẩn ý chính trị, vì chỉ có máy bay dành riêng cho quan chức cấp cao Slovakia mới có các dấu hiệu này. Ông Chen cũng so sánh sự việc này với chuyến thăm trước đó của phái đoàn Quốc hội Mỹ, khi mà phía Mỹ cũng sử dụng máy bay C-40 in tên và quốc huy ở phần thân và đến Đài Loan cũng vì mục đích chính trị. Đoàn đại biểu Slovakia bao gồm 18 quan chức cấp cao và 25 đại diện doanh nghiệp. Họ được dự kiến là sẽ ở lại đến thứ Sáu ngày 10 tháng 12. Vào ngày 6 tháng 12 vừa qua, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida cho biết nước này sẽ tăng cường khả năng phòng thủ để đối phó với một Trung Quốc vô cùng quyết đoán và một Triều Tiên hết sức khó lường. Bên cạnh đó, ông cũng tuyên bố sẽ tăng lương cho những người lao động để bảo vệ nền kinh tế khỏi lạm phát. Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida ngày 6 tháng 12 đã có một bài phát biểu với mục đích tăng cường an ninh quốc gia và chỉnh đốn nền kinh tế. Phát biểu này được đưa ra vào ngày khai mạc kỳ họp bổ sung của Quốc hội để tranh luận về việc bổ sung ngân sách nhằm chống lại đòn giáng từ đại dịch Covid-19, khôi phục nền kinh tế và sau đó giải quyết cải cách tài khóa. Ông Kishida cho biết về chính sách an ninh, trước mắt Nhật Bản sẽ củng cố thế trận quốc phòng của mình bằng cách xem xét các lựa chọn, bao gồm khả năng tấn công các căn cứ của đối phương.
Để bảo vệ tính mạng người dân Nhật Bản, chúng tôi sẽ xem xét tất cả các phương án, bao gồm cả tấn công những căn cứ được cho là của đối phương và củng cố thế trận quốc phòng một cách nhanh chóng. Phương án tấn công căn cứ đối phương đánh dấu sự thay đổi trong tư thế quân sự của Nhật Bản. Do bị hạn chế bởi hiến pháp hòa bình thời hậu Thế chiến II, trong liên minh an ninh với Mỹ, Tokyo thường ở vị thế phòng thủ, trong khi Washington thì nắm vị trí tấn công. Về kinh tế, chính sách tăng lương mới là giải pháp then chốt cho mục tiêu đánh bại giảm phát của Thủ tướng Nhật Bản, với kỳ vọng sẽ khiến các doanh nghiệp chi số tiền khổng lồ cho việc trả lương và đầu tư, từ đó loại bỏ vòng lặp lương thấp, khiến tiêu dùng chững lại đáng kể. Việc vật giá toàn cầu đang không ngừng leo thang đã làm dấy lên nhiều lo ngại rằng Nhật Bản có thể chịu ảnh hưởng liên đới. Vì vậy, tôi rất mong muốn các doanh nghiệp tăng lương cho người lao động để bảo vệ nền kinh tế Nhật Bản. Để khuyến khích các doanh nghiệp tư nhân, các công ty tăng lương cho người lao động sẽ có mức thuế ưu đãi hơn nhiều so với các công ty không tăng lương. Thủ tướng Nhật Bản cũng cho rằng sự chung tay giữa các doanh nghiệp tư nhân và các doanh nghiệp công sẽ giúp phân phối thành quả tăng trưởng kinh tế và kích thích tiêu dùng. Điều này là then chốt để thực hiện hóa một nền kinh tế bền vững, một chủ nghĩa tư bản mới dựa trên các chu kỳ tăng trưởng và phân phối hợp lý. Vừa qua, Liên Hợp Quốc đã kêu gọi chính quyền Myanmar xử lý bất kỳ ai sử dụng vũ lực quá mức đối với dân thường không có vũ trang. Lời kêu gọi này được đưa ra sau khi lực lượng an ninh nước này đã cho xe ô tô lao vào những người biểu tình chống đảo chính. Kết quả là 5 người trong số đó đã thiệt mạng. Các bức ảnh và video được đăng tải trên mạng xã hội cho thấy cảnh tượng thảm khốc khi một chiếc xe chạy quá tốc độ đâm vào một nhóm người biểu tình chống đảo chính hôm Chủ nhật ở Yangon, khiến nhiều người chết và hàng chục người bị thương. Theo hai nhân chứng giấu tên, chiếc xe trên do binh lính điều khiển và đã đâm vào đoàn người từ phía sau. Binh lính sau đó còn truy đuổi, đánh đập và bắt giữ những người biểu tình. Trao đổi với Reuters, một người khác trong nhóm biểu tình hôm Chủ nhật cho biết anh đã phải chạy trốn sau khi bị đâm xe. Một người lính đã đánh tôi bằng súng trường, nhưng tôi đã đỡ khẩu súng và đẩy anh ta ra xa. Anh ta sau đó đã chĩa súng bắn vào tôi, khiến tôi buộc phải bỏ chạy theo hình xích sắt để giữ lấy mạng sống của mình. Theo cổng thông tin Myanmar Now, sự việc diễn ra chỉ vài phút sau khi những người biểu tình tụ tập thành một nhóm. Cổng thông tin này ước tính 5 người biểu tình đã chết và 15 người khác đã bị bắt. Tờ Global New Light thì cho rằng đây là hành động giải tán một cuộc bạo loạn bất hợp pháp. Số liệu được đưa ra là 3 người chết, 8 người bị bắt giữ và truy tố trách nhiệm trước pháp luật. Ramanathan Balakrishnan, điều phối viên thường trú của Liên Hợp Quốc tại Myanmar cho biết, những kẻ lạm dụng bạo lực để trấn áp người dân tay không tất sắt phải bị nghiêm trị. Cùng quan điểm với ông Balakrishnan, Đại sứ quán Hoa Kỳ cũng tuyên bố rằng họ cảm thấy kinh hoàng trước các báo cáo cho rằng lực lượng an ninh đã nổ súng đàn áp và tàn sát những người biểu tình ôn hòa. Hơn 1.300 người đã thiệt mạng kể từ cuộc đảo chính hồi tháng 2, khiến chế độ độc tài quân sự trở lại. Dù vậy, mặc cho sự đàn áp của chính quyền, các cuộc biểu tình chống quân đội vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Phát ngôn viên của chính quyền quân đội đã không trả lời yêu cầu đưa ra bình luận từ phía Reuters. Chính quyền quân đội thì cho rằng những người biểu tình bị giết vì kích động bạo lực và cuộc đảo chính là cần thiết để hủy kết quả bầu cử được cho là gian lận, dù cho Ủy ban bầu cử vào thời điểm đó đã bác bỏ khẳng định này. Vào ngày 6 tháng 12 vừa qua, người phát ngôn của chính quyền quân sự Myanmar là Jo Min-tun cho biết, một tòa án của nước này đã kết án tù giam đối với bà Aung San Suu Kyi với các cáo buộc phản đối quân đội và vi phạm các quy định phòng dịch Covid-19. Theo đó, thì bà Suu Kyi bị kết án tổng cộng là 4 năm tù giam. Trước đó, cựu lãnh đạo 76 tuổi cùng với hầu hết các lãnh đạo cấp cao của Đảng Liên minh Quốc gia vì Dân chủ NLD đã bị giam giữ kể từ khi xảy ra đảo chính. Những đảng viên khác hiện đang ẩn náu hoặc ở nước ngoài, còn người phát ngôn đảng NLD thì hiện không có mặt để đưa ra bình luận. Tổ chức Ân xá Quốc tế cho rằng các cáo buộc chống lại bà Suu Kyi là không có thật và mô tả bản án tù chỉ là chiêu bài phản ánh dã tâm, loại bỏ mọi sự chống đối và bóp nghẹt các quyền tự do của chính quyền quân đội. Trong tuyên bố của mình, bà Min Jua, Phó Giám đốc khu vực về chiến dịch nhân quyền thế giới cho biết, quyết định vô căn cứ và vi hiến của tòa án Myanmar chính là sự tiếp diễn của hình thức đàn áp tàn khốc, thứ đã khiến hơn 1.300 người thiệt mạng và hàng ngàn người bị bắt kể từ cuộc đảo chính quân sự. Chính quyền quân sự chưa đưa ra thông tin chi tiết về nơi mà bà Suu Kyi đã bị giam giữ. Phiên tòa ở thủ đô Naypyidaw đã từ chối đón tiếp giới truyền thông và các cơ quan thông tin đại chúng của quân đội không đề cập đến quá trình tố tụng. Các luật sư của bà Suu Kyi cũng bị cấm giao tiếp với giới truyền thông và công chúng. Những thông tin duy nhất
nhất được chính quyền đưa ra đó là bà Suu Kyi đã được xét xử bởi một tòa án độc lập với thẩm phán do chính quyền của bà chỉ định. Nhóm nghị sĩ nhân quyền ASEAN cho biết họ không tin vào kết quả của phiên tòa. Kể từ khi xảy ra cuộc đảo chính, rõ ràng là các cáo buộc chống lại bà Aung San Suu Kyi và hàng chục nghị sĩ bị giam giữ khác chỉ là một cái cớ không hơn không kém của quân đội để biện minh cho hành động chiếm đoạt quyền lực bất hợp pháp của họ, nhóm này cho biết. Theo Reuters, vào ngày 6 tháng 12 vừa qua, Cố vấn An ninh Quốc gia cấp cao của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, gọi tắt là UAE, đã gặp người đồng cấp Iran. Và đây là chuyến thăm hiếm hoi của UAE đến Iran, một động thái ngoại giao hiếm hoi nhằm khắc phục những khác biệt trong quan hệ song phương lâu đời, cũng như giúp hai nước tăng cường hợp tác trong nhiều vấn đề. Reuters đưa tin, Cố vấn An ninh Quốc gia cấp cao của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE, Sheikh Tamim bin Jaafar Al Nahyan, mới đây đã gặp người đồng cấp Iran. Chuyến thăm này diễn ra chỉ vài ngày sau khi Tehran và các cường quốc trên thế giới ngừng đàm phán tại Viên, Áo, không chỉ tỏ ra thất vọng với những yêu cầu cứu vãn hiệp ước hạt nhân năm 2015 đã bị đình chỉ trước đó, các quan chức phương Tây cũng tái áp đặt các biện pháp trừng phạt khắc nghiệt với Tehran. Các vấn đề được thảo luận tại cuộc gặp giữa hai cố vấn an ninh quốc gia bao gồm việc mở rộng quan hệ song phương và giải quyết các vấn đề khu vực. Cụ thể, theo ông Shamkhani, cần có một nỗ lực chung để thay thế cách giải quyết xung đột bằng vũ lực. Theo kênh truyền thông quốc gia Iran, Tổng thống Ebrahim Raisi đã bày tỏ sự hoan nghênh với việc cải thiện quan hệ với UAE. Ông cũng cam kết ủng hộ an ninh của các quốc gia vùng vịnh Ba Tư vì mối liên hệ mật thiết với nhau. Đáp lại cam kết của ông Raisi, ông Sheikh Tamim cũng bày tỏ hy vọng rằng chuyến thăm sẽ là một bước ngoặt trong quan hệ Iran-UAE. Cố vấn an ninh quốc gia cấp cao của UAE cũng được cho là đã gửi tới Tổng thống Raisi lời mời viếng thăm UAE chính thức. Trước đó, hai quốc gia vùng vịnh từng ở thế đối đầu khi UAE ủng hộ quyết định từ bỏ thỏa thuận hạt nhân với Iran vào năm 2018 của Mỹ để gạt bỏ ảnh hưởng của Tehran lên các nước trong vùng vịnh. Thế nhưng vào năm 2019, sau các cuộc tấn công vào các tàu chở dầu ngoài khơi vùng vịnh và các cơ sở hạ tầng năng lượng của Ả Rập Xê Út, UAE đã tìm cách cải thiện quan hệ với các nhà cầm quyền của Iran, có lẽ bởi vì lợi ích quốc gia. Cổ phiếu của China Evergrande Group đã sụt giảm 12% xuống mức thấp nhất trong 11 năm qua vào thứ Hai vừa qua, sau khi công ty tuyên bố có khả năng không đủ tiền để trả nợ. Theo đó, thì cổ phiếu đã giảm xuống là 1,98 đô la Hồng Kông, tương đương là 0,25 đô la Mỹ, mức thấp nhất kể từ tháng 5 năm 2010, khi thời gian ân hạn 30 ngày đối với khoản thanh toán bằng trái phiếu trị giá 82,5 triệu đô la, đến hạn vào ngày 6 tháng 11. Hiện tập đoàn Evergrande đang vật lộn với khoản nợ hơn 300 tỷ đô la Mỹ. Việc vỡ nợ của tập đoàn này có thể gây ra những làn sóng chấn động trong lĩnh vực bất động sản Trung Quốc cũng như các lĩnh vực liên quan. Trong lần đệ đơn vào cuối ngày thứ Sáu, Evergrande, tập đoàn phát triển mắc nợ nhiều nhất thế giới, cũng cho biết họ đã nhận được yêu cầu từ các chủ nợ phải trả khoảng 260 triệu đô la. Yêu cầu trên đã khiến chính quyền tỉnh Quảng Đông, nơi đặt trụ sở tập đoàn, triệu tập chủ tịch Evergrande Huy Ka Giang. Trong một tuyên bố sau đó, chính quyền cam kết sẽ cử một nhóm nhân viên đến nhà phát triển theo yêu cầu của Evergrande để giám sát quản lý rủi ro, tăng cường kiểm soát nội bộ và duy trì hoạt động bình thường của tập đoàn. Ngân hàng Trung ương, Cơ quan Quản lý Ngân hàng và Bảo hiểm cùng với Cơ quan Quản lý Chứng khoán của Trung Quốc cũng đã tìm cách trấn an thị trường rằng mọi rủi ro đối với lĩnh vực bất động sản rộng lớn có thể được kiểm soát. Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc cho biết rủi ro ngắn hạn do một công ty bất động sản gây ra sẽ không ảnh hưởng đến hoạt động huy động vốn của thị trường trong trung và dài hạn, đồng thời cho biết thêm giá nhà đất, tình hình tài chính vẫn đang ở mức bình thường. Thưa quý vị, mới đây trong chương trình diễn thuyết trên truyền hình mang tên là Richard Dimbleby, giáo sư Sarah Gimbert, nhà đồng sáng chế của vaccine ngừa COVID-19 của AstraZeneca, cảnh báo rằng COVID-19 sẽ không phải là đại dịch cuối cùng đe dọa đến mạng sống và sinh kế của con người, mà sắp tới sẽ có một đại dịch khác sẽ có thể dễ lây nhiễm hơn hoặc là dễ gây chết người hơn, hay thậm chí là cả hai. Trong bài phát biểu trên truyền hình của mình, giáo sư Hilbert đã viện dẫn tình hình dịch bệnh phức tạp ở các nước châu Âu bất chấp tỷ lệ phủ vaccine và sự xuất hiện của biến thể Omicron để khẳng định con người chưa thể chiến thắng COVID-19. Có rất nhiều dữ liệu quan trọng cần được thu thập thêm về biến thể Omicron. Chúng ta đã biết rằng những đột biến trên protein gai khiến biến thể này lây lan mạnh hơn. Thế nhưng liệu biến thể Omicron có làm suy yếu hiệu quả miễn dịch của kháng thể COVID-19 được tạo ra bởi vaccine hay các biến thể khác hay không là câu hỏi vẫn còn bị bỏ ngỏ. Trước khi chúng ta tìm ra câu trả lời, cách tốt nhất là thận trọng và hạn chế tối đa sự lây lan của biến thể này. Các chuyên gia y tế đã lên tiếng về sự rời rạc và không đồng đều của các nỗ lực nhằm chấm dứt đại dịch trên toàn thế giới, đặc biệt là nguồn cung vaccine phân hóa rõ rệt giữa các nước giàu và nghèo.
Nói về khả năng sẽ có một đại dịch còn nguy hiểm và phức tạp hơn Covid-19, giáo sư Gilbert cho rằng những tiến bộ khoa học đạt được và kiến thức thu được trong nghiên cứu chống lại đại dịch Covid-19 phải được bảo toàn để có thể đối phó trước với các đại dịch sau này. Chúng ta không thể mắc lại sai lầm của đợt dịch trước, đó là bị động trước những thiệt hại kinh tế mà Covid-19 gây ra. Chúng ta phải coi các đại dịch sắp tới như các cuộc chiến. Nếu với chiến tranh, chúng ta đầu tư lực lượng vũ trang, tình báo và ngoại giao, thì với các đại dịch chúng ta phải chú trọng tới nhân lực, các nghiên cứu sáng kiến và các tổ chức để phòng thủ. Chuẩn bị chống đại dịch cũng được hội đồng gồm các chuyên gia y tế và WHO thành lập coi là giải pháp để tránh lặp lại viễn cảnh Covid-19 một lần nữa. Hội đồng này đã kêu gọi các nước chung tay đóng góp để đảm bảo mất ngân sách 10 tỷ đô la Mỹ mỗi năm cho giải pháp này. Vào ngày thứ Hai vừa qua, các học sinh tiểu học từ 6 đến 9 tuổi ở thủ đô Manila của Philippines đã trở lại trường học lần đầu tiên sau gần 2 năm tham gia các lớp học trực tuyến. Và đây là một phần của kế hoạch thí điểm cho phép học sinh học trực tiếp trở lại sau khi đại dịch làm gián đoạn việc học tập của hơn 27 triệu học sinh trên đất nước này. Bên trong các lớp học vừa được mở cửa lại tại Philippines, các bàn học có thanh chắn bằng nhựa được đặt cách nhau hơn 1 mét, được giới hạn tối đa chỗ ngồi cho 15 học sinh để đảm bảo giãn cách xã hội. Học sinh và giáo viên cũng được yêu cầu đeo khẩu trang trong các lớp học nửa ngày. Đây là cách tối ưu hơn cả để tiến hành các lớp học trực tiếp, bởi vì chúng tôi có thể giám sát chặt chẽ học sinh khi giảng bài và trong các hoạt động. Chúng tôi có thể dễ dàng giải quyết các vấn đề của học sinh, đặc biệt là trong việc đọc và viết. Tổng số 100 trường công lập tại các khu vực có nguy cơ thấp hơn trên khắp Philippines đang tổ chức các lớp học trực tiếp trong 2 tháng thí điểm. Việc mở cửa các trường học trong thời gian sắp tới sẽ phụ thuộc nhiều vào tỷ lệ tiêm chủng và sự sụt giảm đều đặn với số ca mắc Covid-19. Dù vẫn lo lắng khi dịch Covid-19 còn hoành hành, nhưng tôi buộc phải can đảm để chấp nhận cho con đi học. Tôi không thể theo sát chương trình học của con vì tôi còn phải đi làm. Philippines, nơi có những đợt phong tỏa lâu nhất thế giới, là một trong những quốc gia cuối cùng mở cửa trở lại trường học, trái ngược hoàn toàn với nhiều quốc gia phương Tây. Video trong Bộ Quốc phòng Ba Lan đăng tải trên mạng xã hội Twitter hôm 6 tháng 12 cho thấy các lính cảnh Estonia đang dựng hàng rào kim loại dọc biên giới Ba Lan-Belarus. Trước dòng Twitter đó, các quan chức cho biết quân đội Estonia sẽ hỗ trợ binh sĩ Ba Lan để xây dựng và sửa chữa hàng rào tạm thời như một biện pháp tăng cường bảo vệ biên giới trong bối cảnh làn sóng di cư đang ồ ạt vượt biên trái phép từ Belarus và Ba Lan. Liên quan đến căng thẳng về người di cư giữa Liên minh châu Âu và Belarus, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko tiếp tục gây áp lực nhằm buộc EU phải chấp nhận một phần người di cư, trong khi Belarus sẽ hồi hương phần còn lại. Yêu cầu này bị EU thẳng thừng từ chối sau đó. Hiện Ba Lan đã và đang đối phó sự gia tăng mạnh mẽ của nhóm người di cư vượt biên trái phép từ Belarus. Trong một tuyên bố, Ba Lan và Liên minh châu Âu EU cho rằng Belarus đang khuyến khích người di cư từ Trung Đông và châu Phi vượt biên trái phép vào châu Âu, như một cách để trả đũa lệnh trừng phạt liên quan đến việc Belarus vi phạm nhân quyền. Belarus luôn phủ nhận mọi cáo buộc. Theo thống kê của các tổ chức nhân đạo, đến nay, ít nhất 13 người di cư được ghi nhận đã chết ở khu vực biên giới, nơi mà nhiều người phải cắm trại trong khu rừng ẩm ướt, lạnh giá với tình trạng thiếu lương thực và nước uống. Tổng thống Venezuela đương nhiệm Nicolás Maduro đã phát biểu trên sóng truyền hình quốc gia vào Chủ nhật vừa qua, ngày 5 tháng 12, cho biết một cuộc bầu cử thống đốc cho bang Barinas, nơi được mệnh danh là thành trì của chủ nghĩa xã hội, sẽ được tổ chức vào tháng 1 của năm 2022 tới đây. Đây được coi là động thái mới nhất sau khi Tòa án tối cao Venezuela yêu cầu một ứng cử viên khác cho vị trí này. Chiến thắng của ứng cử viên đối lập Freddy Supellano đã bị tòa Venezuela phủ quyết vì những cáo buộc hành chính chống lại ông này. Lãnh đạo phe đối lập Juan Guaido sau đó đã lên tiếng tố cáo quyết định của tòa án tối cao là không công bằng. Bản thân ông Supellano cũng đã cáo buộc đảng cầm quyền không chấp nhận chiến thắng xứng đáng của ông. Ứng cử viên mà đảng cầm quyền mong muốn sẽ thay thế ông Supellano là cựu ngoại trưởng Venezuela Jorge Arreza. Về phía phe đối lập, bà Aurora Silva, vợ của ông Supellano, sẽ là người được trao kỳ vọng. Tôi vẫn còn đang rất sốc vì quyết định này đến với tôi quá bất ngờ. Dù vậy tôi vẫn cảm thấy rất vinh dự và tự hào. Tôi cảm thấy như mình là một người con của cựu tổng thống Hugo Chavez, người con được vùng Barinas xinh đẹp giúp đỡ hết mình. Cuộc bầu cử tổng thống trước đó ở Venezuela đã làm dấy lên nhiều cuộc tranh cãi trước đó, nhưng phải đến gần đây, bang Barinas mới bị kéo vào căng thẳng khi ông Supellano trực tiếp thách thức gia tộc Chavez, vốn đã nắm quyền điều hành bang trong vòng 2 thập kỷ vừa qua. Cụ thể, mục tiêu mà ông nhắm tới chính là thống đốc Organis Chavez, em trai của cố tổng thống Hugo Chavez.
Hàng ngàn người ủng hộ đã tụ tập bên ngoài dinh tổng thống của Gambia ở Banjul vào Chủ nhật ngày 5 tháng 12 để ăn mừng việc Tổng thống Adama Barrow tiếp tục giành chiến thắng trong đợt bầu cử vừa được tổ chức lại. Các cử tri đã được thưởng thức và cùng hòa mình vào không khí sôi động của buổi hòa nhạc. Trong bài phát biểu mừng chiến thắng của mình, Tổng thống Gambia Adama Barrow đã hứa với cử tri Gambia rằng ông sẽ làm mọi thứ có thể để cuộc sống của họ trở nên tốt đẹp hơn. Quốc dân đồng bào thân mến, cuộc bầu cử ngày 4 tháng 12 vừa qua đã kết thúc tốt đẹp và tôi là người may mắn được nền dân chủ Gambia chọn làm người lãnh đạo đất nước trong vòng 5 năm tới. Tôi chân thành đảm bảo với tất cả các bạn, những người dân của đất nước chúng ta, rằng tôi sẽ làm tất cả những gì có thể và sử dụng tất cả mọi nguồn lực để biến Gambia trở thành một nơi tốt hơn để cho tất cả mọi người. Ủy ban bầu cử cho biết Barrow đã giành được một chiến thắng dễ dàng trong cuộc tái bầu cử vừa qua. Dù vậy, ông có thể phải đối mặt với thách thức pháp lý từ các ứng cử viên đối lập đã bác bỏ kết quả vì những lý do chưa được tiết lộ, Ủy ban cho biết. Đây cũng là cuộc bỏ phiếu đầu tiên trong vòng 27 năm khiến cựu Tổng thống Yahya Jammeh, người bị buộc phải sống lưu vong ở Guinea, tâm phục khẩu phục sau khi ông này chấp nhận thất bại trước Barrow vào năm 2016. 22 năm cai trị chuyên quyền của ông Jammeh đối với quốc gia Tây Phi 2,5 triệu dân này đã để lại dấu ấn sâu đậm với những vụ giết chóc và tra tấn các đối thủ chính trị. Vì thế, chiến thắng của ông Barrow được nhiều người coi là một chiến thắng cho nền dân chủ, khiến thời kỳ rắc rối đó chỉ còn là lịch sử. Kính thưa quý vị, Giáo hoàng Francis vừa gặp gỡ với những người di cư trên đảo Lesbos của Hy Lạp. Đây là một trong những hoạt động chính của Đức Thánh Cha trong chuyến công du đến Hy Lạp lần này. Chuyến thăm ngày hôm nay của Đức Giáo hoàng là một điều gì đó rất hạnh phúc đối với tất cả những người tị nạn. Họ biết rằng chúng tôi đang ở đây và Ngài đã đến đây gặp chúng tôi. Đó là một câu nói mà thanh niên người Congo tên Joshua, 18 tuổi, phải vui mừng mà thốt lên khi anh được gặp trực tiếp Giáo hoàng Francis trên hòn đảo Lesbos của Hy Lạp. Trong khi đó, một người phụ nữ người Cameroon 42 tuổi đã ví cuộc gặp này như giấc mơ. Cô nói, tôi mong rằng Ngài sẽ tìm cách để thuyết phục chính phủ Hy Lạp, cũng như các quốc gia châu Âu, thay đổi quy trình xin tị nạn linh hoạt hơn. Trong chuyến thăm, Giáo hoàng Francis bày tỏ rằng đã nhìn thấy nghèo đói và bạo lực trong đôi mắt đẫm lệ của người di cư. Ngài cho rằng các chính phủ cần phải tìm hiểu những nguyên nhân gốc rễ khiến họ phải buộc phải rời quê hương. Đây là lần thứ hai Đức Thánh Cha tới đảo Lesbos, một trong những điểm đến chính của những người di cư từ Trung Đông và châu Phi, bất chấp nguy hiểm để vượt biên với ước mơ có cuộc sống mới ở châu Âu. Kính thưa quý vị, công chúa Aiko, con gái duy nhất của Nhật hoàng Naruhito và Hoàng hậu Masako, đã tham dự nghi lễ trưởng thành tại Hoàng cung ở thủ đô Tokyo của Nhật Bản hôm 5 tháng 12 vừa qua. Công chúa Nhật Bản Aiko vừa tròn 20 tuổi hôm ngày 1 tháng 12 đã đến Tam Cung Thánh Điện ở Hoàng cung để bày tỏ lòng thành kính với tổ tiên và các vị thần Nhật Bản. Sau đó cô được Nhật hoàng trao huân chương vương miện cao quý. Vào cuối ngày, công chúa Aiko đội vương miện để chào cha mẹ Nhật hoàng Naruhito và Hoàng hậu Masako. Đây là chiếc vương miện được mượn từ người dì của cô là Sayako Kuroda, em gái của Nhật hoàng, và đã rời hoàng gia sau khi kết hôn với một người dân thường hồi năm 2015. Cô quyết định không làm vương miện mới khi đất nước đang oàn mình đối phó với đại dịch Covid-19. Tiếp nối nghi lễ trưởng thành, cô di chuyển tới cung điện Hoàng gia Sento để chào ông bà, Thượng hoàng Akihito và Thượng hoàng hậu Michiko. Sau lễ trưởng thành, công chúa Aiko sẽ bắt đầu thực hiện các nghĩa vụ chính thức của thành viên hoàng gia. Mặc dù là con gái duy nhất của Nhật hoàng Naruhito và Hoàng hậu Masako, tuy nhiên cô không đủ điều kiện để kế vị cha mình, vì luật hoàng gia năm 1947 chỉ cho phép nam giới thừa kế ngai vị. Khu nghỉ mát Sunday River của Mỹ vào cuối tuần thì đã mở đầu mùa Giáng sinh bằng màn trượt tuyết nổi bật với sự tham gia của hơn 230 ông già Noel. Hơn 230 người trượt tuyết đã tham gia ngày lễ ông già Noel trượt tuyết do khu nghỉ dưỡng Sunday River, bang Maine, Mỹ tổ chức vào cuối tuần qua. Trong số đó có một ông già Noel nổi bật với bộ đồ xanh lá được lấy cảm hứng từ phim Kẻ đánh cắp Giáng sinh. Tôi đã tham gia 17 năm qua. Tôi nghĩ đây là một cách tốt nhất để bắt đầu lễ hội cuối năm. Tôi cũng tin vào điều tốt đẹp mà sự kiện này đem lại. Đây là năm thứ 21 ngày lễ ông già Noel trượt tuyết được tổ chức. Sự kiện này còn mang ý nghĩa quyên góp từ thiện cho The River Fund, một tổ chức từ thiện địa phương, có mục đích khuyến khích trẻ em tham gia hoạt động giải trí ngoài trời. Số tiền thu về được cho lần tổ chức này là 4.640 đô. Hàng triệu con bướm hoàng đế đã đổ về bang Michoacán, thánh địa của chúng ở miền trung của Mexico trong đợt di cư hàng năm. Và mỗi dịp như thế này thì đều thu hút rất nhiều khách du lịch, nhà khoa học cũng như là người dân địa phương. Để trốn tránh mùa đông lạnh giá của Canada và miền Bắc nước Mỹ,
Đoàn bướm hoàng đế đã bay hàng ngàn km đến các khu rừng ôn đới ở miền Trung Mexico để tìm chỗ ngủ đông và sinh sản. Hình ảnh ghi lại cho thấy hàng triệu con bướm trú ngụ trên các cây dọc khu bảo tồn bướm hoàng đế rộng 13.000 ha của Mexico. Theo Tổ chức Quốc tế Bảo tồn Thiên nhiên, số lượng cá thể của loài này đang sụt giảm đáng báo động. Các chuyên gia nhận định rằng biến đổi khí hậu là nguyên nhân chính tác động đến mô hình di cư của loài bướm, cũng như môi trường sinh sản của chúng ở Mỹ. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc Thế giới hôm nay. Chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của tất cả quý vị và hẹn gặp lại quý vị trên các bản tin sau của FBNC.